คนตายนะอันนี้คือการสบายเลยการเราไปสบายใจอันเป็นอันจัดหน่วยเดียวด้วยนะไม่ได้จะมาคุมมันก็มาอะไรเนี่ยมวยที่ไม่ต้องAhora estamos tomando el auto y nos quedamos en el lugar. Bang, jangan kau mau sampai mana? Jangan kau. Bang thấy nên bang phải yang mau berkan. Di mana? Kena angka lên bàn thôi. Kena angka lên bàn bàn cô hai. Nên bên nào cũng tham mà mấy cái đó. Nhưng mà nhá. Ê, không mà, không nè. Ê, có phải không? Không trước cũng không tham mà mấy cái không ơi. Bàn cô hai. Anh làm cho đi lên. Kena angka bàn cô hai. Tidak mencari mana. Awak nak cari mana? Awak punya cari mana?